mô hình nuôi cá kèo hiện nay thì chúng ta có hai cái mô hình chính. Thứ nhất là nuôi cá kèo thâm canh và cái thứ hai là nuôi cá kèo kết hợp với tôm sú trong cái vuông quảng canh. Với mô hình nuôi cá kèo thâm canh thì ở đây cái đầu tiên là chúng ta quan trọng nhất là cái mật độ thả. Mật độ thả thì cũng khuyến cáo bà con hiện nay là chúng ta nuôi là bà con không nên thả quá dày. Tức là chúng ta khoảng thả từ 80 đến 100 con trên 1 mét vuông thôi, chứ không nên thả dày. Tại có những cái trường hợp bà con là chúng ta thích cái năng suất cao, bà con thả dày thì trong quá trình nuôi nó rất khó quản lý. Thứ nhất, thứ hai là cái diện tích ao nuôi. Thì cái diện tích ao nuôi mà để cho con cá kèo chúng ta nó làm được cái phù hợp thì ở đây thì cũng khuyến cáo bà con là nên nuôi với ao diện tích khoảng 1.500 đến 2.000 mét vuông trở lại thôi, chứ bà con cũng không nên nuôi cái ao lớn quá. Và một cái quan trọng nhất trong nuôi cá kèo là cái bờ bao là nó phải không có mồi. Tại có một số trường hợp là Khoa với mấy anh em mà đã đi đến các mô hình nuôi thâm canh cá kèo là cái bờ bao mà không chắc cú mà nó bị mồi chỉ cần một cái lỗ mồi nhỏ xíu thôi là khi mà nước ở ngoài nó cao hơn trong là cá kèo nó thấp thoát đi hết. Thì đó là một số cái lưu ý chính. Thì để làm tốt cái mô hình nuôi cá kèo thâm canh thì ở đây chúng ta phải phân ra làm hai cái giai đoạn. Đầu tiên là giai đoạn là mà chúng ta mới đem con cá kèo giống về và ương để chúng ta chuẩn bị nuôi thì để con cá kèo giống mà nó đạt thì lúc đầu thì bà con cũng lên lấy là khoảng 2 đến 3 tấc nước thôi. Và để cho con cá kèo khi mà vận chuyển từ xa về mà trong cái vuông mình đầu tiên bà con phải thuốc hết cá, thuốc sạch cá. Thứ hai là trước khi thả cá khoảng tầm 5 đến 7 ngày thì bà con cũng nên chặt những cái tàu dừa khô để làm sao mà chúng ta phải cho tàu dừa nó khô và để đưa xuống cái ao để làm cái giá thể của cá kèo khi mà mới mang về là con cá nó sẽ có giá thể đeo bám thì nó bớt hao. Và một cái quan trọng nhất là trước khi thả cá kèo là bà con phải thiết kế cái công trình ao nuôi là mình phải gào lưới. Tại nếu mà mấy con cá kèo nhỏ nhỏ mà đem về mà đem xuống ao mà không có lưới thì những cái con chim bới cá là nó sẽ bắt hao rất là nhiều. Và bên cạnh đó thì trong quá trình mà chúng ta làm thì bà con cũng trước khi thả cũng phải gây màu nước, rồi cũng phải có xử lý diệt khuẩn để cho con cá kèo đem về thả nó tốt. Thì khi mình thả trong vòng 1 đến 2 ngày đầu thì có thể là chúng ta không cho ăn, nhưng mà khi mà mình thả qua ngày thứ hai là chúng ta có đầu cho ăn. Thì khi cho ăn thì lúc đầu là cá kèo nó chưa nổi thì mình cho ăn thức ăn công nghiệp ở cái dạng chìm. Nhưng mà bắt đầu khoảng từ 10 đến 15 ngày khi cá kèo nó bắt đầu nó nổi thì bà con sẽ chúng ta nông cái nước vô từ từ. Ví dụ lúc đầu mình có khoảng 2 đến 3 tấc nước thì mình nông vô khoảng 5 đến 7 tấc nước, nông từ từ lên để cho cá kèo từ từ nổi là mình sẽ chuyển qua ăn thức ăn nổi. Bên cạnh đó thì một cái quan trọng nhất trong nuôi cá kèo là để đặc biệt là chỗ khuyến nông, trung tâm khuyến nông tỉnh cũng như anh em kỹ thuật là khuyến cáo bà con là ngay từ đầu là chúng ta phải xác định là nuôi theo hướng sinh học. Tức là chúng ta quản lý môi trường bằng vi sinh và một số cái sản phẩm công nghệ sinh học để làm sao mà tạo được cái dinh dưỡng và cái môi trường tốt cho cá kèo. Và đầu tiên là chúng ta cũng khi mà muốn con cá kèo phát triển tốt thì ngoài quản lý tốt thức ăn thì chúng ta sẽ bổ sung vào trong đó những cái vitamin C hoặc là men tiêu hóa hoặc là một số khoáng trong những cái sản phẩm công nghệ sinh học. Chứ bà con cũng không nên là chúng ta đưa vào đó những cái hóa chất hoặc là những cái thuốc kháng sinh cấm để làm cho con cá kèo chúng ta nó quen và nó lờn kháng sinh thì sau này nó sẽ rất là khó xử lý. Thì đó là một số cái mà cũng muốn chia sẻ với anh. Rồi một cái là quan trọng nhất trong cái nuôi cá kèo là cái vấn đề chúng ta quản lý cái pH. Tại vì thường là cái pH của cá kèo là nếu mà chúng ta giữ ở mức độ từ khoảng là 7.5 đến 8 chấm thì con cá kèo là theo như kinh nghiệm thực tế của anh em nuôi thì nó sẽ tốt hơn so với con cá kèo là ở cái mức độ pH của nó trên 8.5. Cái đó là một cái là anh em là thực tế là chúng tôi là thấy là rất là nhiều. Và một cái nữa là quan trọng là khi nuôi cá kèo là chúng ta không nên thúc cá kèo bằng thức ăn nhiều. Ví dụ người ta quy định một ngày là cho ăn từ 2 đến 3 cữ thôi, nhưng mà có nhiều bà con là gấp, rồi chúng ta cũng còn đang vấn đề mà khó khăn trong vấn đề mà điều kiện kinh tế là bà con thúc cho ăn một ngày 3 đến 4 cữ. Đặc biệt là cho ăn 4 cữ thì hầu như cá kèo nó rất dễ vấn đề ảnh hưởng đến bệnh, ảnh hưởng tới cái đường tiêu hóa của nó. Thì đó là một số cái cũng chia sẻ với anh để bà con chúng ta có cái thông tin để chúng ta áp dụng vào cái mô hình nuôi cho tốt. Thì đối với mô hình nuôi cá kèo thâm canh, bán thâm canh thì điều đầu tiên là chúng ta phải quan trọng vấn đề chúng ta phòng bệnh. Thì bệnh hiện nay cá kèo thì nó có chủ yếu là nó có 3 cái bệnh chính thôi. Nhất là bệnh tuột nhớt, thứ hai là bệnh chướng bụng ăn không tiêu và thứ ba là cái bệnh xuất huyết hay là bệnh ghẻ. Tuy nhiên thì trong 3 cái bệnh này thì cái bệnh xuất huyết là bệnh ghẻ, đó là cái bệnh là đang phổ biến và hầu như là rất khó trị nhất trên các con cá kèo. Thì để làm tốt vấn đề này thì bà con mình cũng cần phải lưu ý là chúng ta phải có làm tốt được 3 yếu tố. Thứ nhất là môi trường, thứ hai là chúng ta phải khống chế được mầm bệnh, mật độ mầm bệnh, và thứ ba là cái sức đề kháng của cá kèo. Thì về cái môi trường thì cũng như trong cái chúng ta phòng từ đầu là trong hệ thống thiết kế công trình ao nuôi thì cũng khuyến cáo bà con là chúng ta nên chừa lại một cái ao lắng khoảng tầm 2.000 đến 3.000 mét vuông để chúng ta trữ được cái lượng nước. Tại trong quá trình nuôi thì chúng ta phải thứ nhất khoảng 10 đến 15 ngày thì cũng khuyến cáo bà con là
thay nước một lần từ 20 đến 30% cái mặt nước trong cái ao nuôi để nó làm loãng cái nước lại, làm sạch nước. Và cái quan trọng nhất là sẽ làm loãng được cái mật độ vi khuẩn. Một cái nữa là trong quá trình chúng ta thay nước là sẽ kích thích cho quả kèo nó mau lớn. Đó là cái thứ nhất. Và trong quá trình chúng ta làm như vậy thì một cái yếu tố quan trọng nhất là phải quản lý được cái môi trường, cái hệ vi sinh vật trong nuôi và cái hàm lượng hữu cơ của chất thải trong ao nuôi. Thì đối với mô hình nuôi cá kèo này thì cũng để giảm chi phí cho bà con, thì chúng tôi cũng khuyến cáo bà con là chúng ta nên xài vi sinh định kỳ. Nhưng mà hiện nay vi sinh là bà con xài những cái dòng vi sinh em gốc, chứ chúng ta không nên xài những cái dòng vi sinh hiếu khí. Chúng ta tạt như vậy thì nó sẽ, thứ nhất là cái chi phí nó tăng. Ngày xưa thì khuyến cáo là xài định kỳ là 7 đến 10 ngày xài một lần, nhưng bây giờ chúng ta có một cái sản phẩm em gốc, chúng ta ủ ra 100 lít vi sinh, cứ mỗi một ngày bà con tạt một lần từ 5 đến 6 lít cho 1.000 khối nước. Tại mình ủ ra được 100 lít mình tạt như vậy thì cái mật độ vi khuẩn có lợi nó sẽ bổ sung liên tục và nó sẽ làm giảm cái độc tố trong cái ao nuôi. Mình thấy con cá kèo nhiều khi bà con anh thấy là nếu như cái ao mà nó dơ là có kèo nó sẽ rất là dễ nhiễm bệnh. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai là trong quá trình nuôi, ngoài sử dụng vi sinh định kỳ thì cũng khuyến cáo là sử dụng cái sản phẩm công nghệ sinh học bồ đề định kỳ. Tại vì cái sản phẩm công nghệ sinh học bồ đề này là thứ nhất là nó tạo được cái khoáng chất trong cái đất, tái tạo lại dinh dưỡng môi trường. Thứ hai là những cái con cá kèo mà khi mà chúng ta xài sản phẩm công nghệ sinh học vào thì cái thứ nhất là nó sẽ nhanh lớn, và quan trọng nhất là trong quá trình nuôi là vừa kết hợp tạt nước và vừa kết hợp trộn bổ sung cho ăn thì con cá kèo nhanh lớn và nó tăng sức đề kháng. Thì mình đã làm được hai yếu tố rồi. Thứ nhất là môi trường làm tốt nè, rồi mình sẽ tăng sức đề kháng lên, là coi như là mình làm tốt hai cái. Và một cái là để định kỳ là trong quá trình nuôi cá kèo là cũng khuyến cáo bà con cho nên sử dụng diệt khuẩn định kỳ, là diệt khuẩn bằng những cái dòng iốt hoặc là iodine chúng ta xài ví dụ khoảng 5 ngày đến 7 ngày thì bà con cũng nên diệt khuẩn một lần để cho nó giảm cái hàm lượng vi khuẩn có hại lại. Thì đó là cách mà để chúng ta phòng các cái loại bệnh trên cá kèo. Và để làm tốt theo cái hướng đó thì bà con cũng cố gắng, ngoài vấn đề mà chúng ta xử lý diệt khuẩn rồi xử lý sản phẩm công nghệ sinh học kết hợp với vi sinh và chúng ta thay nước định kỳ, thì một cái quan trọng nhất trong nuôi cá kèo hiện nay là khi mà cá kèo chúng ta nuôi là chúng ta phải hạn chế xài kháng sinh. Thì khi mà cái trường hợp cá kèo nó bị ghẻ này thì chúng ta bắt buộc phải xài kháng sinh. Thì đầu tiên mà gặp trường hợp cá kèo bệnh ví dụ lần đầu bệnh là nó sẽ lên ghẻ vài con. Ví dụ cỡ khoảng chúng ta đi vòng vòng mấy bờ chúng ta thăm cá, nó sẽ có khoảng 5 đến 10 con nó bị ghẻ và nó sẽ bị từ cái đuôi đi lên. Rồi chúng ta sẽ chụp ra, và cái điều đầu tiên quan trọng nhất là thay vì chúng ta đang cho ăn 3 cử một ngày thì chỉ nên giật lại khoảng còn 2 cử thôi. Thứ nhất, và giảm ngay 50% lượng thức ăn của các cử, và thay 20 đến 30% cái lượng nước trong cái ao cá kèo của mình, và phải diệt khuẩn bằng iodine. Cái liều lượng là khoảng từ 1 đến 2 lít trên 1.000 khối nước. Chúng ta có thể diệt khuẩn đậm và giảm cái lượng thức ăn lại, và chúng ta phải bổ sung cái kháng sinh vào trong cá kèo. Thì hiện nay có một số cái dòng kháng sinh mà chúng ta đang được chấp nhận để sử dụng trên cá kèo, cái đó là cái doxycycline hoặc là một số cái oxytetracycline gì đó chúng ta xài. Nhưng mà khi chúng ta xài theo cái phác đồ khoảng 5 đến 7 ngày thì có thể là bà con sẽ ngưng lại. Nếu mà cá kèo hết thì chúng ta sẽ ngưng lại, và trước khi thu hoạch chúng ta phải ngưng khoảng 10 đến 15 ngày để cho nó đừng có hàm lượng kháng sinh trong cái cá thương phẩm. Tuy nhiên cũng chia sẻ thực tế với anh luôn, thì chỗ anh em khuyến nông cũng có làm các cái mô hình nuôi cá kèo thì khi mà con cá kèo bị ghẻ, nếu thời tiết nắng nóng, thời tiết nắng thì nó sẽ trị rất là mau hết. Nhưng mà nếu mà đang ghẻ xong mà trị 3-4 ngày mà nó gần hết rồi, mà mưa mà kéo dài 2-3 ngày nữa là coi như là nó sẽ bị rất là nhiều. Đây là cái khó của mô hình nuôi cá kèo trong vấn đề mà trị bệnh ghẻ. Mà nếu trời nắng thì nó hiệu quả, nếu mà trời mưa thì hầu như không biết. Cái này là anh em cũng đang tiếp tục nghiên cứu. Tại thường mà gặp trời mưa là rất là khó xử lý, cho nên vấn đề phòng là chính.